Hello, xin chào các bạn, mình là Linh. Chào mừng các bạn đến với channel Go Go My Trips. Trong video hôm nay sẽ có hơi đặc biệt. Video mình chia sẻ lại một hành trình rực rỡ của mùa hè năm 2023. Một hành trình mà mình nghĩ mình sẽ nhớ mãi không quên. Đó là những ngày làm tình nguyện tại Trà Vinh của mình. Nào, mời bạn cùng bắt đầu video với mình nha. Dự án tình nguyện mình tham gia có tên là International Service Learning, được tổ chức bởi EVG, Eco Việt Nam Group, kết hợp với trường đại học NTU tại Singapore. Và mình tham gia dự án này trong vòng 12 ngày với vai trò là tình nguyện viên. Quá trình đăng ký và phỏng vấn thì đều diễn ra online hết. Đến hôm ngày đầu tiên của dự án thì team Việt Nam mới chính thức gặp nhau, và bọn mình thì gặp nhau tại sân bay để cùng đón các bạn sinh viên NTU từ Singapore đến Việt Nam. Vì tụi mình đến sớm nên là team Việt Nam đã ngồi trò chuyện với nhau, và điều thú vị là tụi mình mới gặp nhau lần đầu thôi nhưng mà trò chuyện rất là vui vẻ và ăn ý. Và mình nghĩ là có lẽ là vì tụi mình có cùng tần số với nhau ấy. Mình luôn tin vào việc là vũ trụ luôn có cách để đưa những người cùng tần số với nhau lại gần nhau. Tụi mình đến sân bay tầm 2 giờ rưỡi chiều, thì đến 3 giờ rưỡi chiều là tụi mình gặp được các bạn sinh viên NTU từ Singapore qua rồi. Tụi mình di chuyển ra phía trước rồi chụp ảnh lưu lại lần đầu gặp gỡ, xong thì tụi mình lên xe để di chuyển đến trường Đại học Văn Lang. Chiều nay thì thuộc lịch trình riêng của các bạn sinh viên NTU và các bạn sinh viên Văn Lang. Team Việt Nam tụi mình thì chỉ tham gia ké thôi nhưng mà cũng rất là vui nha. Ladies and gentlemen, warmly welcome to International Service Learning 6 Exchange Culture. The differences between so from Singapore we chose Kaya Toast. Sau khi kết thúc chương trình giao lưu với các bạn sinh viên Văn Lang thì tụi mình cùng ăn tối với nhau, trải nghiệm ẩm thực Việt Nam. Trong dự án ngoài 10 ngày hoạt động tại Trà Vinh thì tụi mình sẽ có 2 ngày đầu tiên là đồng hành cùng các bạn S-Team trong lịch trình tại Sài Gòn. Và ngày thứ hai tại Sài Gòn tụi mình đã ghé thăm tiệm bánh mì Remalu, nghe câu chuyện khởi nghiệp của chị founder nè. Một câu chuyện mà mình nghe xong và mình nghĩ chị ấy mà viết thành sách thì chắc có lẽ rất là inspire các bạn trẻ Việt Nam luôn đó. Sau đó thì tụi mình có ghé qua Block 71. Đây là một hệ sinh thái khởi nghiệp và sáng tạo theo mô hình của Singapore. Tại Việt Nam thì Block 71 chủ yếu kết nối cộng đồng khởi nghiệp về công nghệ tại Việt Nam với thị trường quốc tế, cũng như là hỗ trợ tiếp cận tư vấn. Nói chung là giúp các bạn startup về công nghệ ở Việt Nam có thể tiếp cận được thị trường tiềm năng. Kết thúc ngày thứ hai giao lưu tại Sài Gòn thì tụi mình bắt đầu di chuyển đến Trà Vinh và chính thức bắt đầu dự án. Xuất phát từ trung tâm thành phố Hồ Chí Minh tầm 7 giờ rưỡi thì khoảng 11 giờ là tụi mình đến Trà Vinh. Ngày thứ ba trong dự án tụi mình đã tới được Trà Vinh và tụi mình tới đây là tầm 11 giờ rưỡi, sau đó dọn cơm. Mọi người có hành lý và bây giờ chuẩn bị đi ăn cơm. Và vì mình có công việc freelance đó, nên là mình vừa làm việc vừa đi volunteer. Mình sẽ vừa để cái máy tính kế bên và ăn cơm luôn. Bây giờ sẽ đi team xuống ăn cơm chung với S-Team. Hello mọi người, bây giờ mình chuẩn bị ăn cơm trưa đây. Hello mọi người nè, chị Thơm. Hello mọi người, mình là cameraman mới. mình mới thử việc thôi mọi người. Còn đây là cameraman cũ. Không, mình là travel blogger, mình là vlogger, và bây giờ mình đã đầu tư tuyển được một cameraman mới. Một cameraman rất là dễ thương nè mọi người. Còn đây là chị housekeeping, chị sẽ đem đồ ăn cho mọi người ăn. Còn đây là cô bếp nè mọi người. Cô bếp sẽ nấu những món ăn thật là ngon cho chúng ta ăn. Hết xuống nha con. Còn đây là chị Thêu nè mọi người. Chị Thêu là quản lý thư viện. Lunch, hai nghe luôn. Intern đi kêu mấy bạn đó đi. Intern đi kêu mấy bạn đó đi intern. My new intern. A new cameraman. I'm a new cameraman. Hello. No. Như vậy gọi là bất lịch sự. Tự nhiên bạn intern này kỳ quá, tự nhiên vô phòng đâu quay. Cứu hô đâu, em đứng phía trước mà. Em ngồi chào bạn. Okay. Okay. 1, 2, 3. Mời ăn cơm. 1 giờ rưỡi, bây giờ tụi mình đang ở phòng. Tụi mình sẽ chuẩn bị một món quà bất ngờ cho các bạn đến từ NTU. Đến từ tận trái tim của tụi mình luôn mọi người. Tụi mình sẽ lấy nón lá, một biểu hiện của là gì nhỉ? Việt Nam và sẽ vẽ lên để tặng cho các bạn. Chị từ số 8 tới số 15, em từ 16 tới 23, còn Giang là từ 1 tới 7.
Ngày đầu đến Trà Vinh ấy thì sau khi nghỉ ngơi, ăn trưa lấy sức, tụi mình có một buổi chiều giao lưu văn hóa nhẹ nhẹ theo phong cách cây nhà lá vườn khá là vui. Tụi mình ngồi quây quần với nhau rồi sử dụng những cái máy tính để share slide trình chiếu với nhau. Trong buổi đầu tiên này á, các bạn S-Team sẽ chia sẻ một số thông tin về văn hóa, ẩm thực và đặc trưng của đất nước Singapore. Sau đó tới V-Team tụi mình cũng chia sẻ về văn hóa, ẩm thực của Việt Nam và còn có màn dạy tiếng Việt cho các bạn nữa. Và mình chính là người phụ trách phần dạy tiếng Việt nè. After the culture session, now we move to the next activity is cooking. We move to the next activity nấu chả giò. Chả giò. Tụi mình sẽ hướng dẫn các bạn ST cuốn và nấu chả giò. Và cô bếp cũng sẽ nấu sẵn một ít để tụi mình nếm thử luôn. Đây là người phụ nữ sẽ mang đến những bữa ăn tuyệt vời cho mình. Vui ha. Dạ. Nobody say. Ok, nãy giờ là nháp nha, giờ mới làm lại nè. Is this for your YouTube? Your YouTube? Okay, but send us the link. I'm on YouTube. Ngày thứ tư trong dự án hôm nay á, thì tụi mình sẽ bắt đầu những công việc chính thức của dự án. Hôm nay sẽ có 3 team, một team là đi dạy, một team là đi xây dựng, một team ở nhà phụ nấu ăn. Bây giờ tụi mình sẽ lên xe, hôm nay mình sẽ đi dạy học. Team xây dựng và team dạy học sẽ đi chung với nhau. Đến trường, khi mà tụi mình đến trường ấy, có mấy bé ra đón luôn nè. Đây. Sáng nay tụi mình sẽ học về chủ đề bao vây. Trong những ngày tại Trà Vinh á, mỗi ngày tụi mình sẽ chia thành 3 team. Một team á, là phụ trách teaching, đi dạy học. Một team construction là đi xây thư viện cộng đồng. Một team phụ trách housekeeping ở nhà cùng cô bếp chuẩn bị bữa ăn cho các bạn. Ngày đầu tiên này thì mình được phân công vào team teaching. Nội dung bài học sẽ được các bạn S-team thiết kế và sau đó ngồi lại cùng V-team tụi mình để review, chỉnh sửa cho phù hợp với các em. Hôm đi teaching á, thì các bạn S-Team sẽ dạy bằng tiếng Anh, sau đó V-Team sẽ truyền đạt lại cho các em bằng tiếng Việt. Và thú thật nha là mình đã khá hồi hộp vì đây là lần đầu tiên mình đi dạy học cho các em nhỏ luôn ấy. Mình đã sợ là không biết là mình có thể truyền đạt đầy đủ kiến thức từ tiếng Anh sang tiếng Việt cho các em hay không. Rồi còn sợ là lỡ mà có những lúc từ tiếng Anh mà mình không hiểu là coi như ăn cám luôn. Xong mình còn lo là lớp học sẽ ồn và nếu mà các em không thích tiết học thì sẽ như thế nào. Nói chung là lo đủ thứ hết luôn. Nhưng mà có một điều thú vị là khi mà xe bus của team vừa dừng trước cổng trường ấy, thì các em nhỏ đã chạy ra chào đón tụi mình. Cái giây phút đó làm bao nhiêu sự lo lắng của mình tan biến hết, sạch sẽ luôn. Tự nhiên cảm thấy hào hứng và tự tin hơn hẳn. Buổi đầu đi dạy thì mình có hơi vụng về một xí, nhưng mà nhờ các em mà tụi mình cũng được tiếp thêm năng lượng nè, dạy rất là hăng, nói rất là to và kết quả là tối đó đau họng xỉu luôn. Và mỗi ngày đi dạy của tụi mình á, đều đặn buổi sáng khi mà tụi mình đến trường là các em đã có mặt sẵn ở trường để đón tụi mình rồi nè. Khi mà tụi mình về thì các em chạy theo xe bus để tiễn tụi mình. Cho các em cứ đáng yêu như vậy thì làm sao mà anh chị không nhớ các em cho được. Trong thời gian tại Trà Vinh á, có tổng cộng là 6 ngày làm việc chính thì mình trúng vé đi teaching 4 ngày. Mọi người trong dự án bảo rằng mình có kinh nghiệm và có khả năng dạy tốt. Có vài bạn S-Team còn đề nghị mình là thôi nghỉ việc freelancer trở thành giáo viên luôn đi. Nhưng mà sự thật là lần nào đến trường mình cũng hồi hộp hết. Và mình cũng có cảm nhận là nếu mà mình đi dạy thật ấy thì mình sợ là mình dạy hư mấy đứa nhỏ kiểu quậy nhai nhai giống mình là không ổn tí nào luôn. Trong những ngày đi dạy, mình phát hiện ra rất là nhiều điều mới mẻ và khiến mình khẳng định là khi đi dạy học, mình học được nhiều thứ hơn. Cảm giác mình đang là người nhận được giá trị hơn là trao đi giá trị á. Đầu tiên có lẽ teaching giúp mình hiểu được nghề dạy học nó vất vả như thế nào. Dạy học là một hành trình không chỉ bạn giỏi là đủ, mà bạn còn cần phải có đam mê, nhiệt huyết, phải đủ kiên nhẫn và luôn cập nhật kiến thức, tư duy không ngừng nghỉ nữa. Bài học có giá trị, nhưng làm cách nào để truyền đạt đến học sinh và giúp các em cũng cảm nhận được giá trị của bài học ấy là điều khó. Và mình nghĩ chắc là phải là giáo viên thì họ mới có đủ khả năng để làm được điều đó. Hôm nay là ngày cuối cùng đi dạy rồi các bạn ơi. Hôm nay mấy đứa nhỏ vẫn ra đón mình. One, two, three, down.
three, down. 1, 2, 3, down. Sao mấy đứa chơi dở giờ? 3, Nguyễn Ngọc Phát. Đúng không? Ngày cuối đi dạy mình cảm giác thời gian sao trôi nhanh quá vậy. Mới có mấy ngày mà đã đến ngày cuối cùng rồi. Và ngày cuối này mình cảm giác ai cũng có chút tiếc nuối hết. Khi mà trao giấy khen cho các em á, tụi mình cũng không quên dặn dò các em là học hành chăm chỉ, kèm theo lời hứa là năm sau sẽ quay trở lại. Thật sự thì lời hứa với người lớn có thể quên, nhưng mà mình chắc chắn là các em sẽ luôn nhớ và nhớ mãi. Nên mình muốn dùng lời hứa này như một sự cam kết là sẽ quay lại, gặp lại các em lần nữa. Bởi chị đã nhận được quá nhiều thứ từ các em rồi, nên không có lý do gì để chúng ta không gặp lại nhau, đúng không nè? Giấy khen đâu, giấy khen đâu, giấy khen đâu. Buổi dạy học cuối cùng sau hôm nay thì tụi mình sẽ chia tay với các bé ở Trà Vinh. Và bây giờ tụi mình sẽ chào tạm biệt các bé nha. Bye bye. Ôi. Bye bye mấy đứa. Bye bye. Thật sự rất nhiều kỷ niệm. Bye bye nha, ghé học chăm chỉ giác quan nha. Bye. Về nha. Bye bye. Bye bye chị luôn. Bye bye. Em lên xe đi với chị luôn. Bye bye. Về nha. Bên cạnh công việc chính là tham gia các buổi teaching thì mình cũng có một ngày tham gia team housekeeping làm bếp và một ngày tham gia team xây dựng construction. Để nói về housekeeping thì đúng là ở nhà phục hồi năng lượng luôn. Công việc của tụi mình chủ yếu là phụ việc vặt cho cô Thùy thôi. Cô Thùy là người phụ trách nấu ăn chính tại Trà Vinh cho tụi mình. Ngoài rửa chén, nhặt rau, dọn bàn ăn thì tụi mình còn tám chuyện rất hăng say nữa. Tiếp đến là construction, xây dựng. Thật ra nếu mà nói công việc chính tại Trà Vinh thì có hai công việc chính lận. Đầu tiên là teaching, đi dạy học. Hai là construction, xây thư viện mới tại xã Hòa Tân. Nhưng mà tại vì phần lớn thời gian của mình 4 buổi là mình dành cho teaching rồi, nên là mình chỉ có một buổi đi construction là ngày áp cuối của dự án xây thư viện luôn. Hôm nay là ngày đầu tiên mình đi construction. Còn 2 ngày nữa thì kết thúc dự án và hôm nay mình mới được lần đầu tiên đi construction. Construction là nói tụi mình sẽ xây thư viện mới ở Trà Vinh. Ý là hôm đấy là ngày áp cuối nhưng mà khá là vui, tại vì nếu mà teaching là công việc nghiêm túc, housekeeping là công việc phục hồi năng lượng thì mình nghĩ construction chính là công việc giải trí xả stress của mình á. Khi đến thư viện thì gần như là thư viện sắp hoàn thành rồi. Cái ngày cuối tụi mình chỉ đi để trét cái bột trắng lên sàn nữa là xong. Và mọi người nói ngày này là ngày nhẹ nhất trong các ngày, tại vì những ngày trước ấy, các bạn đó còn phải trộn xi măng vất vả hơn rất là nhiều. Quả của tụi mình khoảng 90% làm xong rồi ngày mai các bạn ngồi lại sẽ set up đồ lên. Và hôm sau thì sau khi đi teaching về chia tay với các em nhỏ, tụi mình có lên xe bus để đến khu vực construction, khu vực thư viện mới. Và đây là hình ảnh cuối cùng của thư viện sau khi hoàn thành. Thật ra dự án thư viện này á không phải là duy nhất chỉ có mình team tụi mình, mà trước đó trong suốt mùa hè năm nay đã có rất là nhiều team cùng đến đây, từ bước đào móng, xây những cái nền gạch đầu tiên cho đến tụi mình là những người cuối cùng hoàn thành thư viện. Hy vọng là thư viện sẽ mang đến một môi trường học tập phát triển mới cho các em nhỏ tại xã Hòa Tân. Ngoài những ngày trong tuần lao động nhiệt tình từ sáng sớm cho tới tối thui, thì những ngày cuối tuần tụi mình cũng có thời gian để giao lưu và tham gia các hoạt động khác. Hôm nay là thứ Bảy, tụi mình sẽ đi ghé thăm nhà dân để tặng quà cho một vài hộ gia đình tại khu vực. Đây, nón lá handmade, made by us. Tụi mình đã tự trang trí nón lá đi. Xây một vòng Maria. Dây xây một vòng rồi. Basic. Đó. Chiếc nón lá này được kết hợp bởi nhiều người cùng vẽ. Phương Đông và phương Tây. Phương Đông và phương Tây. Đây, Phương Linh và Phương Huyền. Bây giờ tụi mình sẽ đi nha. Tụi mình sẽ chia thành 2 team 1 và team 2. Mình sẽ đi chung với các bạn team 1 và hôm nay các bạn sẽ đội nón lá giống tụi mình. Nón lá tụi mình bây giờ. Bữa nay vì đường đi nhỏ nên tụi mình sẽ di chuyển bằng một chiếc bus nhỏ. Team 1. Yeah. Mình là
Tôi tên là Jin. Tôi đến từ Singapore. Có ngồi cực. Lịch trình buổi chiều của ngày thứ bảy hôm nay á, là tụi mình sẽ đi thăm vườn dừa và cơ sở làm dừa, chế biến dừa sáp ở đây. Thì xe sẽ dừng ở ngoài cổng và tụi mình sẽ đi bộ cùng nhau vào khoảng 200 mét. Vico Sáp, công ty trách nhiệm hữu hạn chế biến dừa sáp Cầu Kè. Mình có cơ hội trò chuyện với chị giám đốc và chị marketing lead của doanh nghiệp dừa sáp Vico Sáp, cảm nhận được nhiệt huyết, tâm huyết của các chị để mang sản phẩm dừa sáp ra thị trường, mang đặc sản Trà Vinh, đặc sản Việt Nam vươn tầm quốc tế. Kiểu như hai chị ấy làm cho mình cảm giác rất là truyền cảm hứng và có thêm năng lượng mà khi trò chuyện chung với họ. Để các bạn đang nghĩ dừa sáp bắt nguồn từ Bến Tre thì hãy update thông tin ngay nha. Dừa sáp có xuất xứ từ Trà Vinh nha. Ngoài chia sẻ về doanh nghiệp và các sản phẩm, tại đây tụi mình còn được nếm thử các sản phẩm của Vico Sáp. Các bạn Esteem còn được thử đón xem quả dừa nào là quả dừa sáp nữa. Đây là được rồi, nước này nè. Giỏ lên. Cái tay. Từ từ. Cho các bạn lấy cái muỗng, chị nói các bạn lấy muỗng. Cái này là loại 2 á. Đây là dừa sáp loại 2 nên là nó không đặc lắm ha. Hôm đi thăm doanh nghiệp Vico Sáp xong về thì buổi tối đó tụi mình có làm một cái chương trình gọi là Culture Exchange khá là vui. Các bạn S-Team sẽ chuẩn bị những món ăn đến từ Singapore, còn các bạn V-Team sẽ chuẩn bị một số món ăn vặt đến từ Việt Nam để cùng nhau ăn tối với nhau. Và trong V-Team thì tụi mình đã làm món bánh mì nướng muối ớt. Phải diễn ra được cái cảnh vất vả chứ. Đây là lần đầu mà tụi mình làm luôn ấy. Nhưng mà làm xong thì mình nghĩ kiểu nếu mà mình thất nghiệp thì chắc về quê mở một quầy bán bánh mì nướng muối ớt cũng hợp lý đó. Đây là món sầu riêng nướng. Lần đầu tiên trong cuộc đời. Các bạn S-Team ấy thì các bạn mặc dù không biết nấu ăn, có những bạn biết nhưng mà cũng không có giỏi, nhưng mà thành quả là các bạn chuẩn bị được một bàn ăn rất là hoành tráng lệ luôn, nhiều xỉu. Sau cái buổi Culture Exchange đó thì ngày hôm sau buổi sáng chủ nhật tụi mình đến thư viện tại xã Phong Thạnh. Đây là thư viện đầu tiên của EVG tại Trà Vinh. Và ở đây thì tụi mình tổ chức một event nho nhỏ cho các em tại thư viện tham gia các trò chơi, sau đó là nhận quà. Vui quá nhờ. Và phải nói là các em ở thư viện siêu thân thiện, siêu dễ thương, siêu nhiệt tình luôn. Tụi mình vừa mới đến lần đầu gặp mặt thôi mà các em đã chủ động ra chào hỏi rồi đi chơi, trò chuyện với tụi mình. Luôn hả? Chị chỉ giỡn thôi á. Anh hay cao không? Không, lớp 5 à. Các bé đã chơi xong tất cả các trò chơi, bây giờ tụi mình cùng hỏi các bé xem là trò chơi bữa nay khó hay dễ ha. Đây ngồi đi. Con thấy trò chơi bữa nay như thế nào? Dạ, hay nhưng mà hơi dễ. Hơi dễ hả? Rồi rút kinh nghiệm lần sau mấy cô làm những cái trò chơi khó hơn ha. Lần thứ mấy con đến thư viện? Lần đầu tiên. Lần đầu tiên con thấy thư viện như thế nào? Dạ, khá vui. Sau này con có hay tới thư viện nữa hay không? Dạ. Riêng tới thư viện nha. Như game á, mình trong thư viện này có rất là nhiều sách để đọc nữa, có thời gian rảnh thì nhắc tới nha. Dạ. Bữa nay chơi có vui không? Baby, Con gái hãy còn xanh. Chiều nay thì tụi mình sẽ được đi bắt cá, được đi vào vườn dừa bắt cá.
Tụi mình sẽ bắt cá ở đây, nhưng mà vì ở đây có nhiều nước ý, nên là sẽ tát bớt nước mới bắt đầu bắt cá. Đây mấy bạn sẽ bỏ điện thoại vào cái túi của mình và mấy bạn sẽ xuống bắt cá, mình sẽ giữ điện thoại cho các bạn. Mọi người sẽ bắt cá trên cái con lươn này. Be careful. Hello mọi người. Xin chào các bạn đến với chương trình truyền hình trực tiếp của EVT. Hôm nay tụi mình là chị em ruột thừa sẽ cùng nhau Giới thiệu tới các bạn chương trình bắt cá của EVT. Tại vì tụi mình đi bắt ốc ở ngoài đồng ấy, nên là khi mà các bạn xuống dưới bắt ấy thì sẽ cần bỏ đồ trang thiết bị ở trên đây, thì để cho các bạn có thể thoải mái tận hưởng được cảm giác bắt ốc ở dưới eo á, thì tụi mình 2 thành viên của EVT quyết định là sẽ ngồi trên bờ để giữ đồ giúp các bạn. Và đây là cảnh các bạn bắt ốc, bắt cá nhầm. Sau khi bắt cá lên nó thì tụi mình sẽ rửa cá xong, lát nữa sẽ nướng để ăn luôn. Tụi mình sẽ nướng cá ở đây. Come here guys. Did you take any fish? No, I didn't. Hồi nãy em hỏi nó đã chín rồi. Just take the meat, don't need the... Don't need the meat. Cuối cùng, để kết thúc video này thì mình muốn gửi lời cảm ơn chân thành đến EVT đã cho mình cơ hội tham gia dự án này. Có một khoảng thời gian thật sự ý nghĩa và khó quên với mình. Cảm ơn V-Team, những con người cùng tần số, sáp lại là cười, sáp lại là đủ chuyện để nói, đã trải qua 13 ngày tuyệt vời cùng nhau. Cũng không quên cảm ơn các bạn S-Team luôn nhiệt tình, hăng hái, thân thiện khi làm việc cùng nhau và cũng đã cùng nhau có những kỷ niệm rất vui. Và gửi thêm lời cảm ơn đến các bạn nhỏ tại Trà Vinh nữa. Những bạn nhỏ đã cho mình quay lại cái thời ngây ngô đáng yêu, cái thời mà tuổi trẻ chưa trải sự đời, để mình phát hiện ra cuộc sống đơn giản và đáng sống đến nhường nào. Và video chia sẻ hành trình mùa hè rực rỡ của mình đến đây cũng kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Và các bạn đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để tiếp tục ủng hộ và theo dõi các video kế tiếp của mình nha. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.